Chạy quá trời chạy này. Cây đang nuôi trái mà bung đọt quá trời luôn. Phun hết vườn luôn hay phun mấy cây to thôi? Mấy cây to, mấy cây có quả thôi. Ừ. Phun, không phun lấy mà phun trên đọt mà. Đọt bung chua tỏa. À, đọt bung bung không biết là ông phun mấy đường bước phun để rụng hết mẹ. Phun thấy nó nhú ra là phải phun 2-3 lần liên tục. Là phun liên tục cho nó chạy phân liên tục, nó hút nhiều mà. Phun trực tiếp vào trái luôn cũng được.